Xin chào mọi người, hôm nay Travel EU mời các bạn đi du lịch thăm danh lam thiên nhiên Bastei, nằm ở thiên đường Sachsen Thụy Sĩ, nằm ở bang Sachsen Cộng hòa Liên bang Đức. Bastei nằm cách Praha Cộng hòa Séc 152 km đi ô tô đường E55 hướng Újinat Labem, Szczecin, Bessarnau, Bastei và bạn sẽ đến đó sau 1 giờ 50 phút, còn nếu bạn ở Đức thì Bastei chỉ cách Dresden 41 km và đi đến Bastei chỉ hết khoảng 50 phút chạy xe. Các bạn có thể lên kế hoạch đi chơi một ngày, sáng đi chiều về, du ngoạn vào thiên nhiên đẹp ở Bastei và thăm pháo đài lớn nhất châu Âu, Königstein. Bastei, với độ cao 305 m trên mực nước biển, là vùng núi đá thuộc thiên đường Sachsen Thụy Sĩ nằm ở bờ phải của sông Elbe. Khu vực thị trấn làng Lohermen giữa khu nghỉ dưỡng Spa-Zathen và thành phố Verlen. Đây là một trong những điểm thu hút khách du lịch nhất ở Sachsen Thụy Sĩ. Bastei là một trong những điểm quan sát đẹp nhất ở vùng Sachsen Thụy Sĩ và thu hút khoảng 1,5 triệu du khách mỗi năm, không có điểm nào khác ở các công viên quốc gia Đức có mật độ du khách nhiều. Như vậy, ngày nay, Bastei có số lượng du khách cao nhất trong tất cả các điểm quan sát ở vùng Sachsen Thụy Sĩ. Ở đây có những cột núi đá hẹp thẳng đứng cao hơn 194 m ngay bên sông Elbe, với tầm nhìn rộng ra thung lũng Elbe và dãy núi sa thạch Elbe. Trên cao Bastei có một khách sạn với một nhà hàng và các bãi đỗ xe. Bastei với những vách đá dựng đứng nằm trong vòng phòng thủ của lâu đài Neuraden. Năm 1592, núi đá lần đầu tiên được Matthias Söder nói đến là Pate trong cuộc khảo sát Sachsen. Trong quá trình khám phá và phát triển du lịch của Sachsen Thụy Sĩ, Bastei đã dần phát triển thành điểm du lịch đầu tiên. Bastei lần đầu tiên được đề cập trong sách du lịch vào năm 1798 trong một ấn phẩm của Christian August Gottlob Ibehart. Một trong những hướng dẫn viên đầu tiên đưa khách đến Bastei là các Henrik Nicolai. Ban đầu, Bastei chỉ có thể đi đến dễ dàng từ phía làng Verlen và Lohermen. Từ năm 1814 người ta đã cho xây dựng cầu thang với 487 bậc từ Wegren qua Pogorten đến Bastei. Tại Whitsun năm 1812, ông Norman Pitt bắt đầu bán đồ ăn thức uống cho du khách Bastei. Bánh mì, bơ, bia, rượu mạnh, cà phê và sữa được bán trong 2 túp lều làm từ vỏ cây. 2 năm sau, một nhà bếp và một hầm rượu được xây dựng, bên dưới một mỏm đá nhô ra, và đài quan sát đã được lắp lan can. Vào tháng 2 năm 1816 ông Pitt được cấp giấy phép kinh doanh rượu, nhưng những ngôi nhà khiêm tốn mà ông xây dựng đã bị thiêu hủy trong một trận hỏa hoạn vào tháng 9 năm 1816. Phát triển mang tính quyết định xảy ra vào năm 1826, trong năm đó, ở tòa nhà hàng đã có chỗ ở qua đêm là những túp lều bằng vỏ cây cũ được dùng làm nơi nghỉ đêm cho các hướng dẫn viên. Cầu Bastei, một cây cầu gỗ đầu tiên được xây dựng bắc qua các khe sâu của Maderten, nối các đá Steinslauder và Neuredner Felsentor. Vào năm 1851, cây cầu gỗ này đã được thay thế bằng cầu đá sa thạch và nó đã tồn tại cho đến ngày nay. Cầu dài 76,5 m và bắc qua các hẻm núi sâu 40 m với 7 mái vòm, được gọi là Maderten. Vào cuối thế kỷ 19, Bastei đã phát triển thành điểm du lịch chính ở Sachsen Thụy Sĩ. Nhà hàng hiện tại được xây dựng lại hoàn toàn và mở rộng vào năm 1893 năm 1894. Năm 1895 đã có lắp đường ống dẫn nước cao áp và năm 1897 đường dây điện thoại cũng đã được lắp đặt để cung cấp dịch vụ cho Bastei. Vào khoảng năm 1900, đã có kế hoạch xây dựng một tuyến đường sắt trên núi từ thung lũng Elbe đến Bastei, nhưng kế hoạch này đã không được thực hiện ngày nay. Một khe núi phía tây nam vẫn còn mang tên Eisenbahnbrücke. Sau năm 1945 lượng khách tăng trở lại, nhất là vào cuối tuần và ngày lễ, du lịch đại trà phát triển.
giữa năm 1975 và 1979, nhà hàng trước đó đã được thay thế bằng một tòa nhà mới rộng lớn và sau đó là một khách sạn. Kế hoạch xây dựng một ngôi nhà cao 90 mét đã không thành hiện thực. Cầu Bastille được tu sửa lớn lần đầu tiên vào năm 1982. Đài quan sát đã bị đóng cửa vào tháng 5 năm 2016 vì phát hiện các điểm yếu trong đá sa thạch cách đó khoảng 15 mét. Điều này gây nguy hiểm cho sự ổn định lâu dài của đá Bastille. Công việc bảo vệ đá ban đầu đã tiếp tục vào nửa đầu năm 2017. Vào đầu tháng 2 năm 2017, thông qua khảo sát điều tra của các nhà địa chất, người ta biết rằng tảng đá không còn có thể được bảo vệ bằng các biện pháp kỹ thuật, do đó nền đá đã được rào bảo vệ. Vào tháng 8 năm 2017, hàng rào bảo vệ chống đá lở được dựng lên bên dưới đài quan sát và lan can và các tấm lát vỉa hè của đài quan sát bị đóng cửa được dỡ bỏ. Vào tháng 11 năm 2017, kế hoạch xây dựng một sân dài 20 mét làm bằng bê tông carbon đã được công bố. Sân này nằm trên tảng đá nguyên vẹn và nhô ra phía trước, khu vực bị xói mòn ở dưới thấp so với tảng đá. Sân rộng 3,5 mét và nặng 70 tấn. Trước khi sân được lắp đặt, các biện pháp bảo vệ được tiến hành. Các cọc thép được cắm sâu tới 19 mét vào trong lớp đá sa thạch. Những phần đá xốp và lớp vỏ được phun bê tông gia cố chân tường. Những điểm du lịch thú vị khác. Trên ngọn tháp thế kỷ trên cầu Bastille có tấm bia tưởng niệm Wilhelm Leberecht Kötzinger và các Heinrich Nicolai. Họ là những người đầu tiên viết về Bastille trong văn học du ký vào năm 1797 và đưa danh sách các điểm du lịch vào tác phẩm của mình. Hai người này được ghi nhận là những người phát hiện ra Sachsen Thụy Sĩ là địa điểm du lịch đẹp. Ở Bastille có bia tưởng niệm tưởng nhớ nhiếp ảnh gia triều đình Jacques Hermann Kroner, người đã chụp những bức ảnh phong cảnh đầu tiên trên cầu Bastille vào năm 1853. Địa điểm Ferdinandsteig, một phần của các tháp đá, là nơi có thể ngắm nhìn cũng như chụp ảnh đẹp nhất cây cầu Bastille từ xa. Từ Bastille, bạn cũng có thể đến lâu đài đá Neuraden, lâu đài đá lớn nhất ở Sachsen Thụy Sĩ, qua cây cầu Bastille. Những phần còn lại là các vòng được đẽo từ đá, bể chứa nước và những quả bóng bằng đá, hoặc máy bắn đá từ thời Trung Cổ. Cũng có thể xem các hiện vật từ các cuộc khai quật vùng này, đặc biệt là đồ gốm sứ. Con đường đi lên từ Zathen lên Bastille dẫn đi qua một bảo tàng ngoài trời về định cư của người Slav cổ và một nhà hát ngoài trời Zathen. Vào đầu thế kỷ 20, các nhà bảo tồn đã vận động để bảo vệ cảnh quan núi đá độc đáo xung quanh Bastille. Vì vậy kế hoạch xây dựng một tuyến đường sắt trên núi đã bị ngăn cản ngay từ năm 1938. Bastille đã được công nhận là khu bảo tồn thiên nhiên đầu tiên ở dãy núi sa thạch Elbe. Ngày nay, Bastille là một phần của vườn quốc gia Sachsen Thụy Sĩ, trong đó các quy định bảo vệ thiên nhiên đặc biệt nghiêm ngặt.
lắm. Đây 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 còn cái đỉnh lên đây. À đây không một tí trắng trắng phía dưới đây. Bạn lấy mình ở trên này. Thế mình về tiệm phía nào nhỉ? Đây tiệm đi. tưởng là phải thống nhất với nhau. Tôi thấy những người hoạt động độc lập ở sâu trong lòng địch nó khác. Chỉ có bà Phương nào thành người mẫu chung đồng quân, mẫu độc quyền nữa.